Xin chào, chào mừng trở lại với Nagarjuna, khóa số 3. Và ngay bây giờ, chúng ta sẽ bắt đầu một chương mới, đó là chương 10. Và nó có một cái tên tuyệt vời, và chúng ta sẽ thấy cái tên đó ở đây. Nó được gọi là Metambussing-tappa, một sự xem xét kỹ, hoặc một sự nghiên cứu về lửa và củi. Và chúng ta vẫn đang bắt đầu lập luận này. Các bạn thấy đấy, vẫn có lập luận này, rằng cho đến khi cô gái trẻ với chiếc kính thiên văn nhìn vào những ngôi sao, chúng ta không thể gọi cô ấy là một nhà thiên văn học. Vì vậy, việc nhìn vào những ngôi sao phải xảy ra trước khi cô ấy đi ra khỏi ngôi nhà của mình. Trước khi nhà thiên văn học ra khỏi ngôi nhà của cô ấy. Nó phải như thế, được chứ? Vì vậy, có một chút khó hiểu ở đó. Và anh chàng kia nói, nghe này, tôi đã có một giải pháp. Chúng ta hãy nói về Metambussing. Chúng ta hãy nói về lửa và củi. Chúng ta hãy nói về lửa và củi. Và theo tôi, điều đó sẽ làm sáng tỏ mọi thứ. Chúng ta sẽ giải quyết những vấn đề này. Nếu chúng ta chỉ xem xét, ví dụ về lửa và củi, và chủ yếu những người giống như những người Abhidhamma vì diệu pháp thấp hơn, những người muốn nói rằng con mắt đã ở đó trước, và sau đó đã có một sự tranh luận. Nhà thiên văn học đang lang thang xung quanh, và sau đó họ nhìn vào một ngôi sao, và họ được gọi là một nhà thiên văn học, ngay cả trước khi họ đã nhìn vào những ngôi sao, đúng không? Đó là ý tưởng của họ. Họ nói, quan điểm của chúng tôi được chứng minh bởi ví dụ về lửa và củi, mối liên hệ giữa lửa và củi. Bây giờ, để thực sự đánh giá cao chương này, tôi muốn khám phá cùng với các bạn trước. Chúng ta hãy làm bài tập, làm quen với tiếng Phạn, và chúng ta hãy nhìn vào 4 từ tiếng Phạn mà sẽ giúp chúng ta hiểu chương này. Từ đầu tiên là Inthana, hãy nói Inthana. Inthana. Được rồi, tiếng Tây Tạng là Chusing. Và từ Inthana này xuất phát từ một gốc. Và các bạn thấy biểu tượng căn bậc 2 đó. It hoặc in có nghĩa là to kindle, đốt, hoặc to set fire, đốt cháy, để đốt cháy một thứ gì đó. Và tôi nghĩ nó có liên quan đến tiếng Ấn Âu, kiểu như là một hệ thống gốc cũ hơn, được gọi là eat, mà có nghĩa là to eat, ăn. Đôi khi N bị bỏ ra, giống như in trở thành eat trong tiếng Ấn Âu, và nó có nghĩa là to eat, ăn. Và một số từ có cùng nguồn gốc, hoặc một số ví dụ tiếng Anh là edible, có thể ăn được, và eat, ăn, và obese, béo phì, và tất cả chúng đều có cùng một gốc eat mà có liên quan đến gốc tiếng Phạn eat, mà có nghĩa là đốt cháy. Phần kindle, đốt, mà có nghĩa là đốt cháy một thứ gì đó có liên quan. Tôi nghĩ nó là tiền thân của một khan gốc, mà có nghĩa là đốt cháy. Và các bạn nhìn thấy khan trong incandescent, sáng chói, candle, nến, kindle, đốt. Và tôi nghĩ trước đây đã có một chữ S cổ, mà là scant hoặc sant, cách phát âm, và từ đó đã trở thành shine, tỏa sáng. Vì vậy, tất cả những từ này để chỉ việc đốt cháy, is, in, as, can, và skun, thì tất cả đều liên quan đến việc đốt cháy, và stun, tất cả đều liên quan đến việc đốt cháy. Bây giờ, chúng ta đang nói về con mắt, nhìn vào một thứ gì đó, nhìn vào một đối tượng. Vì vậy, mắt của Michael nhìn vào nước trái cây, đôi mắt của Michael nhìn vào nước cam, nước trái cây màu cam. Và các bạn có 3 điều tách biệt. Các bạn có người thực hiện, người mà Chone Lama gọi là Nyawalem chủ thể. Hãy nói rằng người thực hiện hành động. Và sau đó các bạn có đối tượng của hành động mà được gọi là Nyawalem Cha. Và sau đó các bạn có chính hành động đó mà là Nyawalem Pa. Có nghĩa là đối tượng của hành động, chủ thể của hành động và hành động mà đang được nhìn thấy trong trường hợp này. Bây giờ tôi sẽ thách thức các bạn. Trong trường hợp của một ngọn lửa, ai là chủ thể và ai là hành động? Ai là đối tượng của chủ thể? Ai là chủ thể trong trường hợp của một ngọn lửa? Và tôi sẽ đưa cho các bạn một số sự lựa chọn ở đây. Đây là sự lựa chọn đầu tiên. Indana, gỗ. Gỗ có phải là chủ thể không? Có phải gỗ giống như con mắt nhìn thấy đối tượng hay không? Bởi vì gỗ nuôi ngọn lửa. Có một khả năng.
Hoặc hãy chuyển sang từ tiếng Phạn tiếp theo ở đây, đó là Agni. Và như các bạn có thể đã biết, Agni có nghĩa là lửa. Và điều thú vị là nó xuất phát từ một gốc thuộc động từ ag, có nghĩa là di chuyển như một con rắn, giống như thế này. Vì vậy, những ngọn lửa là thứ chuyển động. Agni, chúng nhảy múa, nhảy múa. Agni có nghĩa là nhảy múa, Agni có nghĩa là lửa. Và trong tiếng Ấn Âu, một lần nữa các bạn có những từ này để chỉ việc lái xe, việc di chuyển liên quan đến ag mà chúng ta đã có trước đó. Và sau đó các bạn có các từ có cùng nguồn gốc, act, hành động, active, tích cực, idle, nhanh nhẹn và agent, chủ thể. Tất cả đều đang đến từ cùng một gốc là ag để di chuyển và hoàn thành công việc. Và sau đó có một hậu tố near, từ mà làm cho những danh từ tách khỏi động từ. Vì vậy Agni có nghĩa là lửa. Và trong tiếng Anh, các bạn có được các từ ignite, đốt cháy, và ignious, có lửa, có nghĩa là được tạo ra từ lửa, đá được làm từ lửa. Vì vậy đó là ngọn lửa. Bây giờ một lần nữa. Vì vậy cho đến nay chúng ta có củi và chúng ta có lửa. Có phải ngọn lửa tác động lên củi? Hay là củi tạo ra ngọn lửa? Cái nào là chủ thể? Với con mắt thì dễ dàng. Mắt nhìn thấy cái chai. Cái chai là đối tượng. Việc nhìn thấy là động từ và con mắt là chủ ngữ. Nhưng trong trường hợp của một ngọn lửa, ai là người thực hiện và cái gì được thực hiện? Ngọn lửa có phải là kết quả của gỗ không? Hay là ngọn lửa tác động lên gỗ? Gỗ là đối tượng của ngọn lửa? Hay gỗ là chủ thể của ngọn lửa? Các bạn phải suy nghĩ về điều đó. Nó thì rối rắm. Đối với tôi, nó thật khó hiểu. Được rồi, hãy học thêm một vài từ nữa. Và sau đó chúng ta sẽ đến với lớp học thực sự. Daher. Hãy nói daher. Daher. Được rồi, và điều đó có nghĩa là sekva, có nghĩa là đốt cháy, việc đốt cháy. Vì vậy, ngọn lửa đốt cháy gỗ. Chúng ta có thể nói thế không? Hoặc gỗ nuôi ngọn lửa. Nhưng dù sao đi nữa, da là gốc. Ở đây có nghĩa là đốt cháy. Tôi nghĩ rằng nó có liên quan đến dh. Và sau đó, dh đôi khi được đổi thành f trong tiếng Anh. Đó là f. Và sau đó có thể làm cho nó trở thành một chủ thể. Các bạn phải gọi nó là một fire. Và sau đó tôi nghĩ đến lửa. Và một trường hợp tương tự là dh trở thành dharma, có nghĩa là nắm giữ một thứ gì đó. Nó trở thành từ firm, vững chắc. Và nó cũng là gốc của từ tree, cái cây. Bởi vì những cái cây đã là thứ bất di bất diệt nhất trong thế giới cổ xưa. Các bạn không thể di chuyển một cái cây. Vậy là các bạn có dh và da. Một từ nữa cho các bạn trong chương này. Họ sẽ nói về lửa đốt cháy gỗ cho đến khi gỗ được sử dụng hết. Và sau đó là ngọn lửa. Đây là từ tiếp theo. Nirvana. Thật thú vị phải không? Các bạn luôn nghe nói về Nirvana. Có nghĩa là to blow out, thổi tắt, thổi một ngọn nến. Nhưng ở đây trong Nagarjuna, trong chương này, Ngài đang sử dụng nó mà không đề cập đến sự giải thoát. Nó chỉ có nghĩa là ngọn lửa đã tắt. Nirvana. Nó đã tự thổi tắt. Nó tự cháy hết. Ngọn lửa đã tự cháy hết. Như vậy là Nirvana. Và nhân tiện, chữ V trong tiếng Phạn gần giống như chữ W. Nirvana. Tiếng Tây Tạng là Yanga Lelepa. Đó là một bản dịch nghĩa, chứ không phải bản dịch theo nghĩa đen. Có nghĩa là vượt qua sự đau buồn. Và đây là những phần của từ Nirvana mà tôi muốn các bạn học. Nis là một tiền tố, có nghĩa là not, không. Và nó có nghĩa là out and down, có nghĩa là một cái gì đó thoái hóa cho đến khi nó biến mất. Và sau đó các bạn có những từ need, dưới, beneath, ở dưới, và underneath, bên dưới, đến từ từ này. Van có nghĩa là thổi. Đó là một từ dễ đối với các từ có cùng nguồn gốc trong tiếng Anh. Các bạn có fan, van và wind. Vì vậy thổi tắt, thổi là nirvana. Tôi nghĩ rằng thật thú vị trong chương này, khi chúng ta thấy nirvana được sử dụng như một ngọn lửa, được thổi tắt. Và điều đó cho các bạn có cái nhìn sâu sắc về ý tưởng thổi tắt sự tức giận của các bạn với người chồng của mình. Bởi vì các bạn nhận biết rõ nó đang đến từ các bạn. Đó là nirvana. Được rồi, hãy quay trở lại phần đầu của chương 10 này.
Và chúng ta sẽ đi qua từng câu thơ một. Bây giờ, câu đầu tiên, theo truyền thống được chia thành hai. Theo truyền thống, câu đầu tiên được xem như hai dòng tiếng Tây Tạng đầu tiên, và sau đó là hai dòng tiếng Tây Tạng thứ hai. Và nhân tiện, tiếng Phạn vẫn tồn tại. Điều đó thật thú vị nếu các bạn muốn học tiếng Phạn. Cuốn sách này là một văn bản tuyệt vời để học tiếng Phạn. Tôi không nhấn mạnh việc học tiếng Phạn, bởi vì phần lớn tiếng Phạn đã biến mất. Vì vậy, nhưng ngược lại, bằng tiếng Tây Tạng, các bạn có thể có 500.000 cuốn sách quan trọng bằng tiếng Phạn. Các bạn có vài trăm, có lẽ thế. Vì vậy, tôi không biết liệu nó có đáng nỗ lực bỏ ra 6-7 năm để học tiếng Phạn hay không. Tiếng Tây Tạng hoàn toàn giống với tiếng Phạn. Tôi rất hiếm khi nhìn thấy bất kỳ sự khác biệt nào. Được rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Nửa đầu của khổ thơ đầu tiên. Bây giờ, nửa đầu tiên, cách mà Ngài Nagarjuna khám phá ví dụ của anh chàng kia. Anh chàng kia nói rằng, nhìn này, Ngài có thể hiểu tất cả những câu hỏi của Ngài Nagarjuna nếu Ngài chỉ sử dụng ví dụ về một ngọn lửa và củi và sự tác động qua lại của ngọn lửa và củi. Ngài đừng làm mọi thứ phức tạp, Ngài không cần phải làm điều đó. Nếu Ngài chỉ nghĩ về việc làm thế nào mà một ngọn lửa thiêu rụi củi, thì mọi thứ sẽ rõ ràng. Sự thảo luận về việc liệu cô gái nhỏ đã phải ở đó trước, hay việc nhìn vào những ngôi sao phải ở đó trước, và rồi sau đó cô gái nhỏ đã là một nhà thiên văn học. Toàn bộ sự thảo luận được quyết định bởi lửa và củi, chỉ liên quan tới lửa và củi. Và Ngài Nagarjuna nói, không thật sự vậy. Ngài giống như, tôi không nghĩ vậy. Vâng, có cái gì đó sai với điều đó hả, Ngài Nagarjuna? Vậy ngọn lửa có tách biệt với củi hay không? Ngọn lửa có phải là thứ riêng biệt so với củi hay không? Các bạn nghĩ sao? Ý tôi là, được rồi, hãy nghe này, Ngài Nagarjuna nói. Hãy nghe này, củi là ngọn lửa. Hay củi không phải là ngọn lửa? Cái nào? Và Ngài nói, được rồi, chúng ta hãy nói, các bạn nói chúng là cùng một thứ. Thôi nào, chúng không phải như vậy. Ý tôi là các bạn không thể đốt cháy chính mình trên củi, nếu nó không phải. Vì vậy, hãy loại bỏ một khả năng ngay từ đầu. Chúng ta có thể nói rằng, củi không phải là ngọn lửa. Chúng không phải là cùng một thứ. Vì vậy, ở đây nói rằng, Pushing kháng đê, mế gì nà? Nếu củi đã là ngọn lửa, Chepapo đang lây chích kìa, thì chủ thể, thì thứ đốt cháy và việc đốt cháy sẽ là cùng một thứ. Việc đốt cháy sẽ là thứ đốt cháy. Nếu các bạn coi gỗ là nguyên nhân của ngọn lửa, thì gỗ sẽ là việc đốt cháy. Thì gỗ sẽ là việc đốt cháy. Không thể nào mà ngọn lửa và gỗ là cùng một thứ. Vì vậy, hãy loại bỏ khả năng đó. Chúng ta hãy đi vào khả năng mà lửa và gỗ không phải là cùng một thứ, và chúng tách biệt. Được rồi, chúng ta đi vào phần nửa sau của khổ thơ đầu tiên. Và nhân tiện đây, bức ảnh đó, chúng ta đã bỏ qua một bức ảnh ở đây. Tôi đáng lẽ phải giải thích một bức ảnh ở đây. Những người đang nhìn vào một đống lửa trại, và tôi không biết nữa, nơi tôi đã lớn lên ở Arizona, nó rất phổ biến khi đi ra sa mạc và đốt một đống lửa nhỏ, không phải lớn như cái này. Và các bạn biết đấy, các bạn ngồi quanh đống lửa trại, và các bạn nhìn vào ngọn lửa, và anh chàng kia nói, hãy nhìn này, những gì mà con mắt thực hiện khi nó nhìn vào một ngôi sao không phải là không thật, nó là thật. Có nghĩa là đối với anh ấy, nó tự tồn tại, nó đến từ phía của chính nó. Tại sao? Bởi vì ngọn lửa và những gì nó đốt cháy là thật. Vì vậy anh ấy nói, khi một ai đó nhìn vào một ngôi sao, nó thực sự đang xảy ra, bởi vì nó thực sự đang xảy ra khi ngọn lửa đang đốt cháy gỗ, như nhau cả. Trích và gô sùng có nghĩa là lập luận song song. Được rồi, câu thơ tiếp theo. Phần thứ hai, nhân tiện đây, thêm một bức ảnh trước đó. Ngài Nagarjuna nói, nếu ngọn lửa đã là gỗ,
thì người mà làm một cái bình từ đất sét sẽ là cái bình đó, đúng chứ? Và điều đó thì dễ hiểu. Nó là một trong số ít những điều dễ hiểu ở ngài Nagarjuna. Điều đó là rõ ràng. Nếu ngọn lửa đã là một thanh củi, thì cô gái này sẽ là một cái bình. Vậy thì điều gì mà tạo ra một thứ sẽ là thứ đó? Nếu ngọn lửa là gỗ mà nó đốt cháy, thì người làm ra cái bình cũng chính là cái bình mà người đó làm ra. Và cô gái này sẽ là một cái bình. Và cô gái này sẽ ở trong chính đôi tay của cô ấy. Hoặc một thứ gì đó giống như thế. Không thể được. Được rồi, chúng ta hãy đi vào nửa thứ hai của khổ thơ đầu tiên nào. Kheo tê sinh lề Messena. Nếu gỗ không phải là ngọn lửa, nếu gỗ và ngọn lửa là riêng biệt. Được rồi, bây giờ các bạn phải suy nghĩ về... Đây là một nguyên tắc khi các bạn đọc Nagarjuna. Ngọn lửa có tách biệt khỏi gỗ hay không? Đúng rồi, nó tách biệt khỏi gỗ. Tự nó có tự tồn tại tách biệt khỏi gỗ hay không? Các bạn thấy đấy, bây giờ, bởi vì ngài Nagarjuna sẽ tiếp tục đưa ra từ này, một cách tự tồn tại, mà không có một người quan sát, với những hạt giống nghiệp trong tâm thức của họ. Gỗ tách biệt khỏi ngọn lửa, có đúng không? Và ngài Nagarjuna nói, không, chúng ta không tách biệt từ phía của chính chúng. Vì vậy các bạn phải nhớ điều đó. Kheo tê sinh lề Messena. Nếu gỗ tách biệt khỏi ngọn lửa, thì chúng sẽ không chồng lên nhau. Chúng sẽ không bao giờ tiếp xúc với nhau. Khi tôi nói chồng lên nhau, ý tôi là tiếp xúc. Gisela, nó không phải là cùng một thứ. Chạm vào một thứ gì đó và chồng lên nhau là khác nhau. Nhìn đây, đây là sự tiếp xúc và đây là đang chồng lên nhau. Nhưng các bạn phải hiểu rằng nếu chúng tiếp xúc với nhau, một phần nào đó sẽ phải chồng lên nhau, một phần nào đó sẽ phải chồng lên nhau. Tại sao? Phải có một điểm tiếp xúc trong toán học. Một điểm là một điểm duy nhất, mà không có chiều rộng và không có chiều dài. Nhưng trong thực tế, khi một cái gì đó chạm vào nhau, thì phải có một điểm tiếp xúc. Ở đó phải có rất nhiều mm của vị trí, nơi mà chúng chồng lên nhau, nơi mà chúng đã chiếm cùng một điểm. Hoặc các bạn không thể có sự tiếp xúc. Ở đó không thể có sự tiếp xúc. Vì vậy, ngài nói, nếu ngọn lửa và gỗ không bao giờ tiếp xúc, có nghĩa là chúng tách biệt nếu chúng khác nhau. Nếu chúng đã không bao giờ tiếp xúc, tốt thôi, vậy thì các bạn sẽ có lửa bùng lên ở khắp nơi mà không hề có gỗ. Ồ, tránh xa ra, có một ngọn lửa ở ngay đó kìa. Cái gì, không có gỗ mà. Đúng vậy, các bạn không cần gỗ. Tại sao? Chúng tách biệt. Chúng không cần phải chạm vào nhau. Không cần phải có gỗ trong phòng để một ngọn lửa bùng phát. Tại sao? Bởi vì tất cả những ngọn lửa cứ thế xảy ra. Ý của thầy là gì? Những ngọn lửa cứ thế xảy ra. Những ngọn lửa sẽ xảy ra nếu có gỗ, đúng không? Đúng. Vì vậy, chúng chạm vào nhau, đúng không? Không, chúng không thể chạm vào nhau. Tại sao không? Chúng không thể chồng lên nhau. Được rồi, vậy chúng tách biệt nhau. Có vấn đề gì với điều đó vậy? Được rồi, vậy thì các bạn sẽ có thể có một ngọn lửa trong căn phòng này nếu các bạn có củi ở phòng kế bên. Bởi vì chúng không cần phải chạm vào nhau. Nếu chúng không phải chồng lên nhau, thì ngọn lửa có thể có ở bất cứ đâu, và củi có thể có ở bất cứ nơi nào. Khi đó các bạn có lửa bùng phát ở khắp mọi nơi. Không, chúng phải chạm vào nhau. Được rồi, nếu chúng chạm vào nhau, chúng phải tiếp xúc với nhau. Đúng rồi, khi đó chúng phải chồng lên nhau. Đúng rồi, vậy ngọn lửa là gỗ. Không, nhìn này, các bạn không thể có nó theo cả hai cách. Ngài Nagarjuna kiểu như làm cho anh chàng ấy vò đầu bứt tóc. Đó là những gì đã xảy ra với tôi. Nếu chúng tiếp xúc với nhau, thì một phần nhỏ nào đó của ngọn lửa phải là củi. Không, tôi không muốn điều đó. Được rồi, vậy chúng chưa bao giờ tiếp xúc với nhau. Đúng, được rồi, vậy thì xem đây. Các bạn phải có một bình chữa cháy trong nhà vệ sinh của các bạn, dành cho nhà vệ sinh của các bạn. Bởi vì ngọn lửa có thể bùng lên ở trong nhà vệ sinh. Không, chỉ có nước ở đó thôi. Gisela, tôi không quan tâm, một ngọn lửa có thể xảy ra ở bất cứ nơi nào. Nó không cần phải chạm vào một thanh gỗ. Được rồi, nếu các bạn chưa thấy rối, thì tôi chưa làm tốt việc của mình. Khổ thơ tiếp theo. Và ngài kết hợp khổ thơ 2 và khổ thơ 3. Ngài ấy là ai? Ngài Chonei Lama. Được rồi, Tatuba Nikya. Không chỉ những ngọn lửa sẽ bùng phát bên trong nhà vệ sinh của các bạn, mà chúng cũng sẽ cháy mãi mãi. Tại sao? Bởi vì chúng không cháy từ gỗ. Chúng chỉ tự bốc cháy từ phía chúng, bởi vì gỗ không bao giờ chạm vào ngọn lửa. Không, ngọn lửa có chạm vào gỗ. Được rồi, vậy chúng chồng lên nhau đúng không? Và gỗ là ngọn lửa, và ngọn lửa là gỗ đúng không?
Tại một điểm nào đó. Không, chúng tách biệt. Được rồi, vậy thì hãy cẩn thận. Khi các bạn đi vệ sinh thì sẽ gây ra lửa. Nước có thể bắt lửa. Ôi, tôi đã không nói điều đó. Vâng, thầy đã nói, một ngọn lửa có thể xảy ra mà không có củi. Tôi đã không nói điều đó. Vâng, thầy đã nói nó không cần phải chạm vào củi. Vâng, tôi đã nói điều đó. Được rồi, vậy ngọn lửa có thể có ở trong một phòng khác. Ngọn lửa có thể có ở trong nhà vệ sinh. Hãy cẩn thận khi bạn đi vệ sinh. Được rồi, một điều gì đó khác đang xảy ra. Một điều gì đó đáng nghi ở đây. Chuyện gì đang xảy ra thế? Có lẽ một thực thể riêng biệt đang gây ra ngọn lửa trong đống củi. Và có lẽ củi không có liên hệ gì với ngọn lửa. Và có lẽ bài chú không có liên hệ gì với việc chữa lành bệnh ung thư. Có lẽ cả hai đang đến từ một nơi nào đó khác. Tatubawa Nyedugia. Sau đó không chỉ nhà vệ sinh của các bạn bùng phát lửa, nhưng tatu có nghĩa là nó sẽ không bao giờ tắt, bởi vì không có gỗ. Nó chỉ cháy bởi chính nó. Ba chế kiêu lệ Mijingxing. Hơn nữa, các bạn có thể có những ngọn lửa mà không cần bất kỳ nhiên liệu nào. Và các bạn sẽ không cần phải trải qua nỗ lực của việc thu thập củi, bởi vì các bạn có thể có một ngọn lửa mà không có củi. Vậy tại sao phải đi qua tất cả những rắc rối trong việc tìm kiếm củi hoặc mua dầu cho xe hơi, xăng cho xe hơi của các bạn? Bởi vì nó sẽ đốt cháy mà không cần xăng. Các động cơ sẽ đốt cháy mà không có xăng. Sau đó, Ngài đưa ra một khổ thơ khác, và tôi đã nhầm lẫn trong lần đầu tiên tôi đọc nó, bởi vì nó có vẻ giống như Ngài lặp lại cùng một điều. Nhưng tôi nói với các bạn, nếu các bạn xem xét nó một cách cẩn thận, các bạn sẽ thấy rằng khổ thơ 3 là một sự chứng minh về khổ thơ 2, và các bạn có thể nấu nó, và các bạn có thể làm việc với điều đó. Senlatopa mepecher. Nếu ngọn lửa đã không phụ thuộc vào gỗ, thì đó, những ngọn lửa có thể bùng phát ra ở khắp mọi nơi, và chúng sẽ cháy mãi. Babawat Chegule Minjung. Và những ngọn lửa sẽ luôn cháy, bởi vì chúng đã không cần có nhiên liệu. Tatubawa Jinyeno. Chúng cũng sẽ cháy mãi, bởi vì chúng đã không cần có nhiên liệu, và nhiên liệu không thể cạn kiệt. Và các bạn sẽ không phải đi thu thập củi, hoặc mua xăng để chạy động cơ của các bạn. Và điều này tương tự với sự khẳng định rằng con mắt sẽ không phải phụ thuộc, nhãn cầu sẽ không phải phụ thuộc vào các nguyên nhân của nó, bởi vì nó đã không có sự kết nối với chúng. Và nó sẽ không phải là nguyên nhân của việc nhìn thấy, bởi vì việc nhìn thấy và nhãn cầu và những chất hóa học trong con mắt đã bị tách biệt và không bao giờ chồng lên nhau. Các bạn phải suy nghĩ về điều đó. Ngài thực sự đang đưa ra lập luận tương tự như lập luận mà Ngài đã đưa ra trong chương trước. Đó là điểm chính yếu, bởi vì chương này được sử dụng bởi anh chàng kia để chứng minh những điểm này của anh ấy trong chương trước. Vì vậy, đừng quên khi chúng ta nói về lửa và củi, chúng ta thực sự nói về mắt, nhà thiên văn học và những ngôi sao. Được rồi, và mặt trời thực sự sẽ cháy mãi. Đây là mặt trời. Nếu nhiên liệu, khí hydro, làm cho mặt trời cháy sáng, và mặt trời đã tách biệt, thì sau đó mặt trời sẽ không bao giờ tắt, bởi vì nó không có nhiên liệu. Các bạn sẽ chỉ có ngọn lửa này tiếp tục cháy mãi, và mặt trời này sẽ không bao giờ tắt. Abhidhamma, vi diệu pháp nói rằng mặt trời của chúng ta sẽ tắt, và Stephen Hawking nói điều tương tự. Vì vậy có lẽ ông là một người của vi diệu pháp, tôi không biết nữa. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. Và nhân thể, đây là... Các bạn gọi nó là gì nhỉ? Một lần nữa, đây là một phương pháp được sử dụng bởi Ngài Nagarjuna. Ngài sẽ bác bỏ một điều gì đó mà một ai đó đã nói. Sau đó, Ngài đã cho anh chàng kia một cơ hội để quay trở lại, và sau đó Ngài đập vỡ anh ấy. Vì vậy, Ngài đấm anh ấy với câu thơ đầu tiên, anh chàng kia quay trở lại, rồi sau đó, Ngài Nagarjuna hạ đọ ván anh ấy với câu thơ thứ hai. Vì vậy, nó được gọi là Mangepapangma. Nó có nghĩa là Ngài Nagarjuna đã thành công. Vì vậy, câu thơ này giống như câu thơ trước, nhưng nó có nghĩa là hạ đo ván anh chàng kia mãi mãi. Đầu tiên chỉ là đã đấm anh ấy. Chúng ta bắt đầu nào. Đấy là khéo thể đi nhầm được. Và bây giờ, giả sử các bạn tự nghĩ, Ngài nói với anh chàng kia,
Seksin, Busin, Nhiên xem nào. Việc đốt cháy là gỗ. Đừng quên chúng ta đã có lửa, Agni. Chúng ta đã có củi, Indanam. Chúng ta đã có việc đốt cháy, Daha. Và sau đó anh chàng này, bây giờ anh ấy nói, ngài biết gì không? Việc đốt cháy là gỗ. Việc đốt cháy là gỗ. Chúng không tách rời. Và thành thật mà nói, ví dụ của anh ấy về một ngọn lửa là một tranh cãi. Thật khó để tách nó ra trong tâm trí của chúng ta. Bởi vì thực sự khi một thanh gỗ thực sự đang cháy, thật khó để phân biệt giữa đâu là nơi mà ngọn lửa kết thúc và đâu là nơi thanh gỗ bắt đầu. Nếu việc đốt cháy là củi, thì cái gì đốt cháy củi? Ngoại trừ củi. Củi đốt cháy củi phải không? Đó là ngài Nagarjuna nói. Tôi sẽ nói lại một lần nữa. Anh chàng đó nói, ngài biết gì không? Nếu ngài thực sự nghĩ về nó, ngọn lửa và củi, phần nào đó đang bị trộn vào nhau. Và sau đó, ngài Nagarjuna nói, vâng, tuyệt lắm. Vì vậy, củi đốt cháy củi. Và anh không cần lửa, bởi vì củi là việc đốt cháy. Anh ấy đã nói, việc đốt cháy và củi phần nào đó đang bị trộn lẫn vào nhau. Vì vậy, ngài Nagarjuna nói, vâng, điều này tốt thôi. Vì vậy, chỉ cần đặt một vài thanh củi với nhau và chúng có thể đốt cháy lẫn nhau mà không cần có lửa. Bởi vì mỗi một thanh củi đã bị trộn lẫn với ngọn lửa rồi. Giống như thế. Được rồi, việc đốt cháy của gỗ không thể đốt cháy gỗ. Bức ảnh là gì, Pachi? Ồ, đó là lý do tại sao cậu bé có vẻ đang bối rối. Cậu bé vừa nghe câu thơ này. Nếu việc đốt cháy đã là ngọn lửa, nếu việc đốt cháy đã là củi, thì một que diêm có thể đốt cháy một que diêm khác mà không cần một ngọn lửa, hiểu chứ? Đó là lý do tại sao cậu bé có vẻ đang bối rối. Được rồi, cậu bé này đại diện cho các bạn. Khổ thơ tiếp theo. Vậy nó liên quan gì với bài chú? Ồ, việc trì tụng bài chú đang chữa lành bệnh ung thư. Được rồi. Vậy thì việc chữa lành bệnh ung thư được tạo ra bởi việc chữa lành bệnh ung thư. Và các bạn không phải trì tụng một bài chú, bởi vì việc chữa lành bệnh ung thư là bài chú. Bài chú đang chữa lành bệnh ung thư. Bài chú chữa lành bệnh ung thư. Bài chú đang chữa lành bệnh ung thư. Được rồi, vậy việc chữa lành bệnh ung thư là việc chữa lành bệnh ung thư. Và các bạn không cần một bài chú. Có thể các bạn chỉ cần thư giãn. Được rồi, hiểu không? Bài chú đang chữa lành bệnh ung thư. Được rồi. Sau đó, các bạn không cần một bài chú. Tại sao? Bởi vì việc chữa lành bệnh ung thư có thể chữa lành bệnh ung thư. Tại sao? Bởi vì bài chú đang chữa lành bệnh ung thư. Được rồi, hiểu không? Được rồi. Nhân tiện đây, nếu các bạn không nghĩ về nó và các bạn chỉ cần từ bỏ, các bạn sẽ không thể sử dụng các bài chú. Vì vậy tôi xin lỗi, các bạn phải nghĩ về điều này. Các bạn phải đến với khóa tu ở núi Kim Cương trong thời gian rảnh của các bạn. Hãy nghĩ về điều này. Và sau đó các bạn sẽ tìm ra nó. Đến một ngày các bạn sẽ tìm ra nó. Và sau đó bài chú sẽ hiệu quả. Điều đó thật là thú vị. Và nhân tiện đây, ý tôi là nó sẽ tốn thời gian. Ồ, Gisela, con có nên dừng các bài chú cho đến khi con có thể hiểu được Nagarjuna? Tôi đã không nói điều đó. Tiếp tục trì tụng các bài chú, chúng sẽ giúp các bạn hiểu Nagarjuna. Và sau đó, việc hiểu Nagarjuna sẽ làm cho các bài chú có hiệu quả. Khổ thơ 5, tôi nghĩ vậy. Sensual, me take. Được rồi, ngọn lửa. Ngọn lửa có phải là củi không? Chúng ta đã nói không rồi. Được rồi, vậy ngọn lửa và củi là tách biệt, đúng chứ? Vâng, chúng là tách biệt. Được rồi, chúng không thể chồng lên nhau đúng không? Phải, chúng không thể chồng lên nhau. Tại sao? Không thể có một inch nào của ngọn lửa là củi được. Tất cả những ngọn lửa là củi. Hoặc ngọn lửa không phải là củi, chúng phải được tách biệt. Chúng tách biệt đúng không? Đúng. Chúng có bao giờ chồng lên nhau không? Không. Được rồi, vì vậy thì ngọn lửa không thể đốt cháy gỗ. Tại sao? Nó không bao giờ chạm vào gỗ. Không, chúng chạm vào mà. Được rồi, vậy thì chúng chồng lên nhau. Được rồi, sau đó củi là ngọn lửa. Đúng vậy, sau đó củi có thể đốt cháy củi. Và các bạn không cần một cây diêm phải không? Đó là sự thật. Nó chẳng có ý nghĩa gì. Có một điều gì đó kỳ lạ xảy ra. Các bạn chỉ không bao giờ nghĩ về nó. Đừng đổ lỗi cho ngài Nagarjuna.
Những điều các bạn từng nghĩ đã đang gây ra mọi thứ, đang không gây ra mọi thứ, nhưng các bạn dành cả đời để lười biếng, không suy nghĩ về nó. Và các bạn tiếp tục uống aspirin, mặc dù nó không hiệu quả đến phân nửa thời gian. Được rồi. Và các bạn tiếp tục trì tụng các bài chú, mặc dù chúng không hiệu quả đến phân nửa thời gian. Sen chia mỹ thấy thế mi nào? Nếu ngọn lửa không bao giờ chạm vào củi và chúng không bao giờ chồng lên nhau, Sepamyingia thì không thể có một việc đốt cháy. Nếu ngọn lửa, nếu Agni, lửa, không bao giờ chạm vào Indana, củi, đúng không? Thì không thể có một Daha, việc đốt cháy. Nếu Agni, lửa, không bao giờ chạm vào Indana, củi, thì không bao giờ có thể có một Daha, việc đốt cháy. Nếu ngọn lửa không bao giờ chạm vào củi, thì không thể có một việc đốt cháy. Và nếu không có việc đốt cháy nào, thì sẽ không có Nirvana, thổi tắt. Điều đó có nghĩa là gì? Nếu không có lửa, thì không có lửa tắt. Nirvana. Và đây là nơi mà từ Nirvana đến. Nếu không có lửa, nếu củi không bao giờ, nếu lửa không bao giờ chạm vào củi, thì sẽ không có bất kỳ ngọn lửa nào. Và nếu không có lửa để bắt đầu, thì ngọn lửa sẽ không bao giờ dừng lại. Nirvana. Sau đó, nếu nó không bao giờ dừng lại, Michina, trong tiếng Phạn, là Nirvana. Nếu không có việc dừng lại của ngọn lửa, Trang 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 Dam Tempane, thì ngọn lửa sẽ nóng mãi mãi, bởi vì việc đốt cháy là một phần của ngọn lửa, và nó không bao giờ có thể tắt, và nó không bao giờ có thể bắt đầu. Vì vậy, mỗi lần một thứ gì đó là một ngọn lửa, nó sẽ cháy mãi mãi. Nó chỉ sẽ cháy. Nó sẽ không bao giờ mất đi. Svalinga của nó, trong tiếng Phạn, Linga có nghĩa là dấu hiệu của nó. Nhân tiện đây, nó có nghĩa là một dấu hiệu nam và một dấu hiệu nữ. Nhưng trong triết học, nó có nghĩa ngọn lửa sẽ không bao giờ mất đi sức nóng và việc đốt cháy của nó, và nó sẽ cháy mãi mãi. Svalinga. Nó sẽ giữ dấu hiệu riêng của nó mãi mãi. Tại sao? Bởi vì nó không bao giờ tắt. Tại sao? Bởi vì nó không bao giờ bị đốt cháy. Tại sao? Bởi vì ngọn lửa không bao giờ chạm vào củi. Một cái gì đó các bạn cần phải nấu. Được rồi, chúng ta đã học phần tiếng Phạn rồi. Chúng ta hãy đi... Vâng, và nhân tiện, Ngài Nagarjuna tóm nó lại và nói, nhân tiện, nếu ngọn lửa có thể đốt cháy củi mà không có bất kỳ sự tiếp xúc nào, thì các bạn có thể... Bức ảnh tiếp theo, Pachi, Tim. Thì một que diêm sẽ châm một điếu thuốc lá mà không bao giờ chạm vào điếu thuốc lá. Ngọn lửa không phải chạm vào điếu thuốc lá. Nếu một ngọn lửa có thể xảy ra mà không chồng lên nhau giữa ngọn lửa và củi, thì một ai đó có thể bắt đầu một cái bật lửa ở Guadalajara và điếu thuốc lá sẽ đốt cháy ở Sedona. Bởi vì chúng không cần phải chạm nhau, theo như ý các bạn. Được rồi, dù sao thì chúng ta cũng không muốn hút thuốc. Tôi đã cảm thấy kỳ lạ về nó. Hai khổ thơ tiếp theo, 6 và 7. Bây giờ, đây là một trong những điểm phức tạp trong Nagarjuna. Khổ thơ thứ 6 là anh chàng kia, và khổ thơ thứ 7 là Ngài Nagarjuna. Nhưng Ngài không nói với các bạn. Bây giờ nếu các bạn thực sự giỏi việc đọc kinh điển, các bạn sẽ biết khổ thơ nào là giả và khổ thơ nào là đúng. Nhưng nếu các bạn không giỏi, các bạn tốt hơn nên có một bản luận giải hay. Tôi đã nghe nhiều người giải thích về quan điểm của anh chàng kia như là quan điểm của Ngài Nagarjuna, rất hùng hồn, và nó hoàn toàn sai. Nhân tiện, theo ý kiến của tôi không biết bất kỳ bản dịch tốt nào của văn bản gốc. Tôi không nghĩ vậy. Bản chính xác. Tôi không nghĩ vậy. Anh chàng kia nói, hãy nhìn xem, khi một người đàn ông chạm vào một người phụ nữ, và một người phụ nữ chạm vào một người đàn ông, họ khác nhau. Vivela different là gì? Một người phụ nữ không phải là một người đàn ông, và một người đàn ông không phải là một người phụ nữ. Và đó là lý do duy nhất họ có thể chạm vào nhau. Nếu họ đã là giống nhau, thì họ sẽ không bao giờ chạm vào nhau, và sau đó chúng ta sẽ không ở đây, bởi vì mẹ và bố của chúng ta sẽ không chạm vào nhau, phải không? Vì vậy, Ngài nói, hãy nhìn xem, phụ nữ chạm vào đàn ông, và đàn ông chạm vào phụ nữ. Và chỉ khi củi và ngọn lửa là tách biệt, thì các bạn có thể có việc chạm vào giữa chúng.
Mọi thứ không thể chạm vào nhau nếu chúng không khác nhau. Một thứ không chạm vào chính nó. Các bạn hiểu ý tôi chứ? Một cốc cà phê không thể chạm vào một cốc cà phê. Cốc cà phê này không chạm vào cốc cà phê này, bởi vì nó không khác biệt với cốc cà phê này. Cốc cà phê này không khác biệt với cốc cà phê này. Vì vậy, chúng không bao giờ có thể tiếp xúc, bởi vì chúng giống nhau. Để có sự tiếp xúc, mọi thứ phải khác nhau, và sau đó chúng có thể tiếp xúc với nhau. Do đó, thôi nào, nó thì đơn giản. Nó giống như con trai và con gái, và sau đó họ chạm vào nhau, họ khác nhau. Vì vậy, ngọn lửa và củi, chúng phải là những thứ khác nhau. Anh chàng kia nói, tôi không biết tại sao Ngài đang làm cho nó quá phức tạp như vậy. Đó là khổ thơ số 6. Tôi nói đúng chứ? Vâng. Bây giờ khổ thơ số 7 là câu trả lời của chúng ta. Câu trả lời của Ngài Nagarjuna. Bây giờ chúng ta hãy quay trở lại động từ mà chúng ta đã có, nơi một thứ chiếu sáng một thứ khác, hoặc một thứ mô tả một thứ khác. Và anh chàng kia nói, Ngài biết là gì không? Có phải chai nước trái cây xác định những cốc cà phê và những cốc cà phê xác định những chai nước trái cây không? Có phải phụ nữ xác định đàn ông và đàn ông xác định phụ nữ không? Trong trường hợp đó, họ phải là riêng biệt, phải không? Nếu họ chạm vào, nhân tiện, anh chàng kia đang nói về việc chạm vào theo nghĩa vật lý của việc chạm vào nhau. Nhưng Ngài Nagarjuna đưa nó đến. Được rồi, vì vậy, các bạn không thể thực sự nói một người đàn ông là một người đàn ông cho đến khi anh ấy ở trong phòng với một người phụ nữ. Các bạn không thể phân biệt nam mà không có nữ. Theo nghĩa đó, họ phải chạm vào nhau, có nghĩa là họ phải ở trong cùng một bức ảnh. Chúng tôi có một bức ảnh ở đây, tôi nghĩ vậy. Nam và nữ phải ở trong cùng trong một bức ảnh để thấy rõ sự khác biệt giữa một người đàn ông và một người phụ nữ. Họ phải ở trong cùng một bức ảnh, và sau đó các bạn có thể nói, ô nhìn kia, anh ấy có râu, cô ấy không có râu, cô ấy có son môi, anh ấy không có thứ đó. Tôi không biết chính xác, nhưng vì vậy họ ở trong cùng một bức ảnh. Khi chai nước trái cây ở bên cạnh cốc cà phê, thì các bạn có thể nói về độ tương phản xác định từng cái. Mỗi cái xác định cái còn lại. Khi các bạn đặt chúng vào cùng khung máy ảnh của các bạn, video của các bạn ngay bây giờ, khi các bạn đặt chúng ở cùng một khung, thì cái này làm rõ sự khác biệt giữa cái kia, và cái này làm rõ sự khác biệt từ cái kia. Ngài đang nói chúng xác định lẫn nhau hả? Vâng, được rồi. Sau đó các bạn phải nói rằng chúng tiếp xúc. Đớp à? Các bạn phải tin rằng chúng tiếp xúc. Chúng có tiếp xúc không? Có. Chúng có chồng lên nhau không? Không. Chúng có tiếp xúc mà không chồng lên nhau đúng không? Đúng. Điểm tiếp xúc ở đâu? Đó là nơi chúng chồng lên nhau. Vì vậy, đừng nói với tôi rằng nam xác định nữ và nữ xác định nam, bởi vì họ không thể chạm vào nhau. Không, họ phải chạm vào nhau để xác định nhau. Đúng vậy, vì vậy họ phải chồng lên nhau. Không, thầy Gisela, họ chạm vào nhau mà không chồng lên nhau. Vậy không có điểm mà họ chạm vào nhau phải không? Không có điểm mà một cái chồng lên cùng một khu vực với cái còn lại. Điều đó là điều mà hàm ý về sự tiếp xúc là gì? Hãy làm quen với điều đó. Nó không phải là một điểm nhỏ của người đàn ông mà... Tốt thôi. Nó không phải là có một điểm nhỏ của cái chai này chạm vào một điểm nhỏ của cốc cà phê này. Tại một điểm nào đó, chúng phải chồng lên nhau. Hoặc nếu không, chúng không chạm vào nhau. Và rồi chúng không được kết nối với nhau. Và các bạn không thể nói cái này được xác định bởi cái kia. Các bạn không thể nói cái này được mô tả Padyate bởi cái kia. Các bạn không thể nói điều đó. Nó rất vi tế. Và nếu các bạn suy nghĩ về nó, các bạn sẽ hiểu được nó. Đừng từ bỏ, đừng lười biếng. Các bạn muốn chữa lành bệnh ung thư của một người nào đó bằng các bài chú của Phật Dược Sư của các bạn phải hiểu điều này. Và tôi nói, nếu các bạn không hiểu điều này, các bạn không thể chữa lành cho người khác bằng các bài chú của các bạn. Bởi vì sau đó, các bạn không biết mình đang làm gì. Sau đó, các bạn đang la mắng người chồng, người mà không có ở trong phòng bếp, trì tụng các bài chú mà không hiểu về chúng để chữa lành bệnh ung thư. Thì giống như việc la mắng người chồng trong nhà bếp, người mà không có ở đó. Đó là một điều tương tự. Wow, được rồi. Vâng. Chúng ta hiểu điều đó.
Này, chúng ta đã hoàn thành lớp học này. Yeah! Vì vậy, hãy nghĩ về nó. Họ có thể chạm vào nhau mà không chồng lên nhau không? Không. Vâng, nếu họ chồng lên nhau thì họ không chạm vào nhau. Thì họ là cùng một người. Thì người đàn ông là người phụ nữ và một phần nhỏ của anh ấy là phụ nữ. Và họ không xác định lẫn nhau. Và vấn đề là, đối với chúng ta, bà chú không thể chữa lành bệnh ung thư nếu bà chú không chạm vào bệnh ung thư, và bà chú không thể chạm vào bệnh ung thư. Vì vậy, thầy Gisela, tại sao con phải trì tụng các bài chú? Bởi vì có một điều tạo ra bài chú, điều mà cũng tạo ra sự chữa lành. Vậy đó là gì? Đó là bảo vệ sự sống của những động vật. Bảo vệ sự sống của những động vật làm cho bài chú hiệu quả để chữa lành bệnh ung thư. Hãy nghĩ về điều đó. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn trong lớp tiếp theo. Yeah!